không thể đảm bảo an ninh cho Ukraine nếu không có Mỹ. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã cảnh báo rằng nếu Hoa Kỳ rút viện trợ cho Ukraine, các nước châu Âu sẽ không thể bù đắp được khoản hỗ trợ này từ Hoa Kỳ. Có những người nói rằng các nước châu Âu có thể cung cấp an ninh cho Ukraine mà không cần Hoa Kỳ. Tôi luôn nói không, vì cung cấp an ninh mà không có người Mỹ thì không thực sự cung cấp an ninh. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết trong một cuộc phỏng vấn với The Guardian tại văn phòng tổng thống ở Kiev. Ông Zelensky cho biết sự hỗ trợ của quân đội Hoa Kỳ đóng vai trò quan trọng trong an ninh của Ukraine. Điển hình là hệ thống phòng không Patriot do Hoa Kỳ sản xuất. Chỉ có Patriot mới có thể bảo vệ chúng ta khỏi mọi loại tên lửa. Có những hệ thống khác. The Guardian đưa tin rằng ông đang ám chỉ đến các hệ thống của châu Âu, không thể bảo vệ hoàn toàn. Vì vậy, ngay cả từ ví dụ nhỏ này, bạn có thể thấy rằng nếu không có Hoa Kỳ, sẽ không có cách nào để đảm bảo an ninh hoàn toàn, Zelensky cho biết. Về kế hoạch triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình châu Âu tới Ukraine sau thỏa thuận ngừng bắn của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Zelensky cho biết nhiệm vụ như vậy chỉ có hiệu quả nếu được triển khai trên quy mô lớn. Khi nói đến ý tưởng của Emmanuel, đây có thể là một phần của kế hoạch an ninh, có thể liên quan đến 100 đến 150.000 quân, nhưng ngay cả như vậy, chúng ta sẽ không thể đảm bảo cân bằng quyền lực với quân đội Nga, ông nói, sẵn sàng nhượng bộ. Nhà lãnh đạo Ukraine cũng tuyên bố sẽ ưu tiên các hợp đồng tái thiết có lợi nhuận và nhượng bộ đầu tư cho các công ty Hoa Kỳ để giành được sự ủng hộ của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump. Những người đang giúp chúng ta cứu Ukraine sẽ có cơ hội, các doanh nghiệp của họ sẽ hợp tác với các doanh nghiệp Ukraine. Chúng tôi sẵn sàng thảo luận chi tiết về tất cả những điều này, Tổng thống Ukraine cho biết. Đồng thời nói thêm rằng sẽ có các kế hoạch cụ thể về cơ hội cho các công ty Hoa Kỳ tham gia vào quá trình tái thiết Ukraine và khai thác tài nguyên thiên nhiên tại đó. Tổng thống Zelensky cho biết Ukraine có trữ lượng uranium và titan lớn nhất châu Âu, nhưng sẽ không có lợi cho Hoa Kỳ nếu để những trữ lượng khoáng sản này vào tay Nga. Chúng tôi không chỉ nói về an ninh mà còn về tiền bạc. Chúng tôi có thể cung cấp cho các đối tác của mình những nguồn tài nguyên thiên nhiên chưa từng được đầu tư trước đây. Điều này sẽ tạo ra việc làm cho Ukraine và tạo ra lợi nhuận cho các công ty Mỹ, Zelensky cho biết. Zelensky nói thêm rằng nếu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump thực sự có thể đưa Ukraine và Nga vào bàn đàm phán, ông sẽ trực tiếp đề xuất trao đổi lãnh thổ với Nga, bao gồm cả việc từ bỏ vùng đất mà Kiev đã nắm giữ ở khu vực Kursk của Nga kể từ khi phát động một cuộc tấn công bất ngờ tại đó 6 tháng trước. Chúng tôi sẽ trao đổi một vùng lãnh thổ này để lấy một vùng lãnh thổ khác, Zelensky nói, nhưng nói thêm rằng ông vẫn chưa biết Ukraine sẽ yêu cầu trả lại phần lãnh thổ nào do Nga kiểm soát vì tất cả các vùng lãnh thổ của Ukraine đều quan trọng, không có ưu tiên nào. Về vấn đề cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ, USAID, ngừng hoạt động, Zelensky cho biết, chúng tôi sẽ không phàn nàn về việc một số chương trình bị đóng băng, vì điều quan trọng nhất đối với chúng tôi là viện trợ quân sự được bảo toàn, và tôi rất biết ơn vì điều đó. Nếu phía Hoa Kỳ có khả năng và mong muốn tiếp tục sứ mệnh nhân đạo của mình, chúng tôi hoàn toàn ủng hộ, còn nếu không, chúng tôi sẽ tự tìm cách thoát khỏi tình huống này. Theo The Guardian, ông Zelensky sẽ tham dự hội nghị an ninh Munich vào cuối tuần này. Trong hội nghị, ông dự kiến sẽ gặp Phó Tổng thống Hoa Kỳ J.D. Vance. Tại hội nghị năm ngoái, ông Vance đã từ chối gặp ông Zelensky và ông Vance cũng nói rằng ông không thực sự quan tâm đến những gì đã xảy ra với Ukraine.